Bây giờ tôi xin chuyển lời cho con gái tôi và con trai tôi có lời nói với gia đình và quý vị khán giả. Em là Huyền Trân và em gái tên Gia Bảo. Em rất biết về Việt Nam và chị cũng thiệt vui với anh chị cùng bé thành Lobby. Nhưng mà em muốn gửi lời chúc anh chị là trăm năm hạnh phúc và hy vọng là hôm nay anh chị có buổi tiệc vui và đầm ấm và cả hai sống nhau sống rất là hạnh phúc vui vẻ và tràn ngập tiếng cười. Mọi người ở đây thì cũng biết nghe tên là John. Tắm lưới rồi, chơi sớm nhỉ? I got a lot of lessons left to learn, but I'm not even close. Through my inhibition, I've become quite sure that I love you the most. That this could be the easiest thing if I'd let it. But I'm too afraid of losing it all. 'Cause if I leave everything on the table, then you might break my heart. But I know a love like this doesn't come around every day, and I just can't bring myself to give up right now. Not this way. That I realized the glow between us felt so right. We sat on the edge of the bed and you said, I never knew that I could feel this way. Love today can be so difficult, but what we have I know is different. 'Cause when I'm with you the world stops turning. Could I love you anymore? Could I love you anymore? Could I love you anymore? Sunrise time flies, feels like a dream. Being close, inhaling, hard to believe. 7 billion people in the world, finding you is like a miracle. Only this wonder remains. Could I love you anymore? Could I love you anymore? Could I love you anymore? Softly, slowly, love unfolding. Could
I will fight for you. I always do until my heart is black and blue. I will stay. I will stay with you. We'll make it to the other side like lovers do. I'll reach my hands out in the dark and wait for yours too. Interlock, I'll wait for you. I'll wait for you. At all times, you know the rules. Even when they say there's nothing left, so don't give up on. I'm not giving up. I'm not giving up. Giving up, no, not me. Even when nobody else believes, I'm not going down that easily. So don't give up on me. Hey. Now we'll hold. Cả một năm đại dịch thì rất là khó khăn, nhưng mà trong cái năm nay thì con may mắn tìm được một người vợ. Và con cũng muốn nói cho mọi người một tin vui khác là con chuẩn bị tổ chức một cha. Thì con thì hôm nay sự rất là vui và hạnh phúc. Một lần nữa con xin cảm ơn tất cả mọi người. Con mong là mọi người một lần nữa tối là ngon miệng và có sơ xuất khi mà trong lúc tổ chức mong mọi người ngủ ngon. Con xin cảm ơn. Fight for you. I always do until my heart is black and blue. Turn your magic on with me, she'd say. Everything you want's a dream away. We are legends every day. That's what she told him. Turn your magic on. To me she'd say. Everything you want's a dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. And I feel my heart beating. Underneath my skin, I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. Alive again. Get me through, if we
born in this way. I'm a dreamer, die by light of day. Gonna hold our path, the sky and say. Only our own, I feel my heart beat. I feel my heart underneath my skin. Oh, I can